Viêng Chăn đúng là một thủ đô kỳ lạ. Sao lại lạ vậy sư phụ? Lý do là hiếm có một thủ đô nào lại ngay cạnh biên giới. Viêng Chăn thì nằm ngay kế bên tỉnh Nong Khai của Thái Lan, cách nhau mỗi dòng sông Mekong thôi. Ồ, nhưng mà nhờ đó con nghĩ ra một cách để tới Lào nhanh hơn mà lại không bị đắt quá. Cách gì hay vậy? Con thấy cái máy bay sang Lào thì rất là đắt, đi đường bộ thì lâu, còn sang Thái Lan thì vé rẻ hơn. Như vậy thì ta có thể kết hợp bay sang Thái trước, rồi ta sẽ đi đường bộ qua Lào. Có cái sân bay nào gần với cả là Viêng Chăn không sư phụ nhỉ? Có sân bay Udon Thani. Từ Udon Thani sang Viêng Chăn chỉ mất hơn 2 giờ. Và nếu mà đi bằng ô tô thì rất là rẻ. Nhưng mà không biết có dễ đi và thực sự rẻ không sư phụ nhỉ? Thôi được rồi, ta sẽ đi Udon Thani và chia sẻ xem là nó có dễ hay không nhá. Vâng, khẩn trương sư phụ ơi. Chờ ta biến hình đã nào. Noah Transformation. Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Ngày hôm nay mình sẽ đi từ Viêng Chăn sang Udon Thani của Thái Lan để chia sẻ lại trải nghiệm khá thú vị của mình, cả về nhập cảnh lẫn xuất cảnh giữa hai nước Lào và Thái Lan bằng đường bộ. Để khám phá được nhiều nhất, bọn mình chọn chuyến đi sớm nhất sang Udon Thani. Ở bên Lào thì họ làm rất là đúng giờ hành chính, nên là chuyến sớm nhất sẽ xuất phát lúc 8 giờ sáng và chuyến muộn nhất là lúc 5 giờ chiều. Bến xe trung tâm của Viêng Chăn cách khách sạn của mình có chưa tới 1 km nên bọn mình đi bộ được. Và xuất phát từ 7 giờ luôn. Đầu tiên là mua vé trước. Bye. I want to have two tickets to Udon Sa. Today? Yeah, today. 8 o'clock. Yeah, 8 o'clock. Passport. Yeah. Two tickets. Yeah. Giá vé là 60.000 kíp một người, tức là khoảng 75.000 tiền Việt. Cắp chai. Mua vé xong, còn dư thời gian nên bọn mình vẫn kịp ăn sáng. Đây chính là quán ăn sáng ngay cạnh bến xe và mình chọn bát hủ tiếu này để ăn. Có giá là 30.000 kíp. Có vẻ hủ tiếu kiểu này khá là phổ biến ở Lào. Từ quán ăn có một cái ngách trông xe và bọn mình có thể đi vào trong bến xe luôn. Nói thêm một chút xíu về bến xe trung tâm này thì nó rất là kỳ luôn các bạn. Nó có một cái bến xe đang xây dở dang thì ngưng lại nên trông khá là cũ. Hôm qua khi mà mình lặn lội để tìm đường tới đây thì mình cũng không nghĩ đây là bến xe trung tâm luôn. Sabaydi, where the bus like this? Udon. Yeah, Udon Thani. This one? Yeah. Chờ mòn mỏi thì 8 giờ hơn một xíu thì bọn mình lên xe. Một điểm thú vị là trên xe này họ không kiểm tra vé mà dựa vào lòng tin là chủ yếu. Xe thì kín hết chỗ nhé và không thừa một cái ghế nào. Rất là may là mình mua vé rất là sớm. Từ đây đến cửa khẩu Viêng Chăn thì mất khoảng 30 phút gì đó. Chú phụ xe thì nói rất nhiều mà mình cũng không biết chú là người Lào hay là người Thái, mà chung cuộc thì là mình không hiểu gì. Sau đó thì chú ý phát cho những ai cần một cái tờ đơn xuất nhập cảnh của Lào. Vì không có bút nên là mình mượn của chú ý luôn. Tờ đơn này thì có cả mục xuất cảnh và mục nhập cảnh. Mình điền cả hai bên, bởi vì sáng mình xuất cảnh thì chiều mình sẽ nhập cảnh Lào. Còn bạn nào mà đi một chiều ấy thì chỉ cần điền vào phần tương ứng thôi nhé. Vừa kịp điền xong một cái thì là xe cũng tới cửa khẩu luôn. Đây chính là cửa khẩu Viêng Chăn. Cửa khẩu này lớn hơn nhiều so với cửa khẩu Nam Phao hôm nọ. Đúng là cửa khẩu thủ đô có khác. Ở đây thì siêu đông nên là hàng xếp khá là dài và mất chừng 20 phút gì đó bọn mình mới xong thủ tục và lên đường đi tiếp. Nhìn chung là không có cái gì để chia sẻ cả bởi vì là rất là nhanh thôi. Đủ người một cái là xe đi luôn. Hai cửa khẩu thì cách nhau một cái cây cầu có tên là cầu Hữu Nghị Thái Lào dài hơn 1 km. Việt Nam mình cũng có cái cửa khẩu mà giống như thế này cách Trung Quốc một cái cầu ấy, đó chính là ở Lào Cai, giáp với cả là Hà Khẩu của Trung Quốc. Cái cây cầu Hữu Nghị Thái Lào này nó cũng đánh dấu một sự thay đổi thú vị về giao thông. Bên Lào thì là lái xe bên phải giống Việt Nam nhé, còn Thái Lan thì là ở bên tay trái. Nên cái cầu này sẽ là cái điểm mà chuyển giao hướng lái xe và họ có cả cái biển thông báo luôn. Mất chưa tới 10 phút là bọn mình đã tới cửa khẩu Nong Khai rồi. Lúc này thì bây giờ mình sẽ cần điền mẫu đơn để nhập cảnh Thái.
khi mà đi vào bên trong ấy, thì có một cái nơi mà họ sẽ phát cái đơn này. Hàng không thì họ đã bỏ phải làm cái mẫu đơn này rồi, nhưng mà đường bộ thì không nhá. Và bây giờ bọn mình vẫn phải điền cái đơn này đây. Kinh nghiệm mà mình rút ra được khi mà đi làm những cái thủ tục đường bộ như thế này ấy, đó là các bạn cần mang theo bút. Bởi vì thực tế là rất may là đã mượn được một cái bút của một cái chị người Việt. Tuy nhiên thì chị cũng phải chờ bọn mình khá là lâu, và bọn mình phải làm rất là vội để trả bút cho chị kịp đi tiếp. Thế nên là mang theo một cái bút thì nó đã nhanh hơn rất là nhiều rồi. Cái phiếu nhập cảnh Thái Lan này thì cũng có hai mặt nhé, mặt nhập cảnh và mặt xuất cảnh. Thế nên là các bạn cũng cứ lựa chọn cái phần nào mà các bạn cần, còn bọn mình thì vẫn tiền cả hai. Tới đây thì có một cái điểm thú vị xảy ra này. Mình vẫn chờ xếp hàng giống như mọi người. Hàng thì rất là dài mà mãi chưa tới. Không biết là có phải là do mãi chưa thấy bọn mình lên xe hay không mà bác phụ xe mới quay lại nhìn mình và bảo là Việt Nam à? This way. thế là bọn mình đi theo một cái lối đi riêng. Ở đây thì mình gặp anh hải quan nói tiếng Việt luôn. Anh hỏi là Em đi mấy ngày? Nộp 100 baht nhé. thế là bọn mình mất 100 baht một người. Và làm thủ tục siêu nhanh luôn, lấy vân tay rồi các kiểu rất là nhanh. Cái này thì chắc là tùy góc nhìn của mỗi người. Có người thì nói là người Việt của mình bị phân biệt đối xử nên là phải đi cửa riêng. Còn với mình thì cứ nhanh là được. Chỉ có một cái điều là bọn mình nhập cảnh mất tiền. Còn những cái người còn lại thì không biết họ có phải nộp phí nhập cảnh hay không nhỉ. Bọn mình giữ lại tờ khai xuất cảnh để chiều lại dùng tiếp. Xong xuôi là gần như bọn mình là những người cuối cùng ở lên trên xe. Và cái khúc này thì rất là dồn dập. Ta-da! Chúng ta đã quay trở lại Thái Lan. Một không khí rất là quen thuộc. Và trải qua một cái quãng đường hơn 1 tiếng rưỡi ở trên xe thì gần 10 rưỡi sáng là bọn mình đã có mặt tại bến xe Udon Thani rồi đây. Bọn mình sẽ dành cả một ngày để khám phá ở đây. Và bạn nào mà muốn đi máy bay ấy thì từ sân bay đến bến xe này cách có 6 km thôi nhé. A day goes by. Sau một ngày di chuyển siêu nhiều thì bọn mình đã có mặt tại bến xe Udon Thani một lần nữa. Bọn mình biết là cái chuyến muộn nhất là 6 giờ cơ, nhưng mà đoán là có thể đâu đấy sẽ có cái chuyến 4 giờ thì sao ấy, nên là quay về rất là sớm. Nhưng mà hóa ra là chỉ có chuyến lúc 2 giờ chiều và lúc 6 giờ chiều mà thôi. Hôm nay là ngày chủ nhật, là cuối tuần ý, nên sẽ mất thêm khoảng 5 baht nữa. Còn bình thường thì chỉ có 80 baht thôi. Tức là ngày hôm nay thì bọn mình mất 85 baht một người. Nhưng mà cũng không đáng kể, nó chỉ mất có khoảng tầm 60.000 thôi. Nếu mà tính tỷ giá ra thì mua vé từ bên Thái sang ấy, rẻ hơn là từ bên Lào. Sawadee krap. Two ticket to Vientiane, please. Dạ, học cũng khác. Và một điểm rất sốc nữa, một lần nữa phải nói, đấy là họ vẫn không kiểm tra vé. Thật ra là có một cái anh hỏi mình lúc mà mình từ cái bến đi vào bên trong ấy, nhưng mà anh ấy mang tính chỉ đường thì đúng hơn. Đúng là tin tưởng nhau là chính. Ở Việt Nam mình mà cứ làm như thế này thì sao ta? Chắc là do đã quen đường rồi, hoặc là cũng có thể là hôm nay quá mệt, cho nên là bọn mình cũng chợp mắt được một xíu, thì vèo một cái là bọn mình lại quay lại cửa khẩu Long Khai rồi. Và lần này thì làm mọi thứ rất là nhanh. Bởi vì sao? Bởi vì bọn mình đã có kinh nghiệm. Rút kinh nghiệm là mình lại nhanh trí tìm cái lối riêng cho người Việt và được đi qua một cách siêu nhanh. Và lần này thì là gần như là những cái người mà đi lên trên xe và quay trở lại nhanh nhất. Sau đó khi mà bọn mình qua tới Lào thì có một cái chuyện hú hồn xảy ra. Những người Việt khác qua thì không có một mất phí gì, không có một cái vấn đề gì. Nhưng tới mình ý, thì tự dưng chú hải quan chú ý chỉ trò vào quyển hộ chiếu của mình với cái chị ở bên cạnh. Cái chị hải quan ở bên cạnh cũng gật gật. Mình thì lúc ấy rất lo lắng, có khi nào mình không được nhập cảnh vào Lào không nhỉ? Và sau đó thì mình giật mình, chú ấy nói tiếng Việt luôn. Nộp 10.000 kíp nhá. 10.000 kíp. 10.000 thì cũng rẻ thôi, mình cũng có sẵn. Nhưng mà mình thắc mắc là tại sao mình lại phải nộp. Sau đó thì khi mà lên xe ấy, thì mình phát hiện ra là có thể là do cái dấu buổi sáng lúc xuất cảnh của mình ý, nó bị mờ. Đây, thì có thể đây là cái lý do này. Nhưng mà không sao, dù sao thì mình vẫn được nhập cảnh và lại được đi chơi Lào tiếp. Lúc này thì xe đi rất là nhanh, mình cũng không chắc là mọi người đã lên hết chưa, nhưng mà cảm giác là cứ thiếu ai đấy. Và ta-da! Thì mình đã về tới bến xe. Cuối cùng sư phụ thấy ý tưởng của con thế nào?
Ta thấy không tiết kiệm được là bao, và làm thủ tục xuất nhập cảnh có khi lại vất vả hơn. Thế không hữu ích gì hả sư phụ? Thú vị chứ? Nếu ai muốn thăm cả hai nước Lào, Thái thì đây đúng là một trải nghiệm đáng có. Hơn nữa, Udon Thani cũng là một nơi có nhiều điểm đẹp để tham quan. Con cũng tò mò không biết sư phụ đã làm gì cả ngày ở Udon Thani. Đúng rồi, hãy cùng đón xem video tiếp theo về Udon Thani của Noah nhé. Còn bây giờ, chúng ta cùng chào các bạn thôi. Xin chào. Bye bye.